Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cách nâng cấp ổ cứng SSD và RAM cho laptop Dell Latitude 3540. Đây là cái laptop của mình. Trước tiên thì các bạn phải tháo rời pin của laptop ra để mình thao tác cho nó an toàn. Mình gỡ cục pin ra. Đây. Ổ cứng và RAM thì sẽ nằm trong khu vực này. Bây giờ mình sẽ tháo rời hai con ốc này ra. Đây là ổ đĩa cứng và đây là RAM. Bây giờ chúng ta sẽ tháo hai con ốc giữ cái ổ cứng ở đây. Rồi. Các bạn quan sát sẽ thấy có cái sợi lactic ở đây để mà lát nữa chúng ta sẽ nhấc ổ cứng lên. Rồi, đây là có cái G kết nối giữa ổ cứng và mainboard. Chúng ta đẩy nhẹ về phía sau. Rồi chúng ta sẽ dùng cái miếng lactic này để nhấc cái ổ đĩa cứng lên từ từ. Đây là ổ đĩa cứng. Đây. Tiếp tục chúng ta sẽ tháo cái ổ đĩa cứng cũ này ra khỏi cái khung cố định. Chúng ta tháo luôn cái miếng đệm ở đây để cho nó giữ cái ổ cứng. Và đây là ổ đĩa cứng SSD. Chúng ta sẽ phải remove cái miếng này ra trước khi sử dụng.
ổ đĩa cứng 240GB. Rồi. Kế tiếp chúng ta sẽ gắn con ốc vào cái khung để cố định lại cái ổ cứng. Chúng ta siết lại cho chặt. Này, chúng ta dán lại cái miếng băng keo để cho cái ổ cứng chúng ta được cố định chắc chắn. Rồi. Chúng ta lắp trở lại. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đẩy tới để cho cái ổ cứng này. Rồi, các bạn quan sát ở đây đã chặt. Tiếp theo chúng ta gắn lại cái hai ốc cố định cái ổ cứng đây. Đấy. Như vậy là chúng ta đã gắn cái ổ SSD thay cho ổ đĩa cứng cũ. Tiếp theo ở đây máy này có 6GB RAM, thì ở đây là một thanh 4GB và ở đây thanh 2GB. Do máy này chỉ nâng cấp lên được 8GB RAM theo khuyến cáo của nhà sản xuất, cho nên mình chỉ gắn thêm một thanh 4GB tại đây thay thế cho cái thanh RAM 2GB này. Đây, chúng ta mở cái thanh RAM ra. Đây, đây là thanh RAM 2GB. Đây là thanh RAM 4GB. 4GB BCL BC3L. Các bạn đặt cố định chân RAM vào trước. Sau đó ấn nhẹ hai bên. Như vậy thanh RAM đã vào cái vị trí cố định. Bây giờ chúng ta sẽ gắn cái ổ, gắn pin vào để test thử xem máy có lên hay không, rồi chúng ta mới đóng nắp lại.
Như vậy là máy đã lên. Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tắt máy và gắn cái nắp lại trước khi sử dụng. Này, chúng ta đặt cái phía bên tay trái trước, sau đó chúng ta lần lượt cho các cái g này vào. Chúng ta vặn các con ốc lại. Này, như vậy chúng ta đã nâng cấp xong cái ổ đĩa cứng và RAM cho cái máy tính Dell Latitude 3540. Bởi vì đây là cái ổ cứng trắng cho nên chúng ta phải tạo một cái đĩa boot để cài Windows. Này, xin cảm ơn các bạn.